Và hình ảnh tôi đã chuẩn bị cho các bạn ở đây. Nếu chúng ta dùng ngay trực tiếp hình ảnh này, các bạn sẽ thấy là khi chúng ta copy, tôi thực hiện thao tác Ctrl+C và Ctrl+V ảnh xuống phía dưới thì các bạn thấy là chữ sẽ bị lẫn vào trong phần mềm, sẽ không nhìn rõ các thông tin. Đây chính là lý do tại sao mà tôi sẽ cần thêm một số chi tiết vào trong cái ảnh trước khi chúng ta đưa vào nó. Ở đây thì tôi sẽ Ctrl+Z để bỏ phần bảng đi và tôi sẽ thêm vào phần chút trước. Các bạn sẽ lên các insert và phần trước chọn một hình cá nhân rất chuyên nghiệp, chúng ta sẽ kéo chuột vào vùng đúng kích thước của ảnh và đây chính là kích thước trên slide. Và với chữ ở trong bảng thì bao giờ chữ sẽ nổi được rõ nhất ở trên các màu trung tính, ví dụ như đen trắng, nhưng tôi sẽ đổi trước tiên về màu đen, đồng thời sẽ bỏ chiếc outline đi để không có nhiều màu xanh nữa. Và các bạn ôn lại ở bài số 4 khi vẽ học về hình ảnh và tất cả khối trong trước. Để tạo khối trong trước, các bạn chọn một khoảng trống, đi đến chức năng format shape, sau đó vào mục tiêu chúng ta kéo phần transparency lên. Ở đây thì tôi muốn chọn